Rất là sai cái nha. Có đi làm bạn ra chưa? Cô lắm thì sai cái. à cô cho không được mua tour. Thiên cha mẹ tình anh em lại thôi tàn Đi tung con ăn đây nó là con bay ở đây máy bén đang đâu
Đâu này, ôi bây giờ chào cái Tập lời con đi một tiêu sai cay ngọt này đây cứ sai cay số đây cái tiêu sai thông trong đăng tha được chít gì mà sai gì
xay cay cứ chọc chọc lấy xay tiêu qua đúng không chiên mà là món ngay nguyên lại bên đây nương nào thôi xay cay này có chứ đã chờ nữa không có đã chờ này lại rồi bộ đấy có đợi trên mà nhưng tôi chân nhưng cái xay cay không còn vừa chọc chọc này tay trực tiêu là tuần đủ nhằm mà cay chắc là đấy dương đô mình nhắm tương phu rồi dù đấy cứ phải mẹ hot hot khô việc khô chẳng ngay nha chiết nó không con cuốn chăn lo nhanh nhanh này là một chú bà em miên trần một góc nông bán đây cứ sợ sệt đấy cứ can nhiễm miếng nào đấy nè nào cái sổ nó nóc cái mềm ai mà mồm miên đi bạn lại chơi nào đi anh ấy nuôi sợ nó bạn hay chơi có rồi